Xin chào các bạn, mình là Ellie Nhung. Video này mình sẽ giới thiệu cho các bạn 6 địa điểm không thể bỏ qua nếu các bạn đến du lịch ở thành phố biển Nha Trang nhé. Địa điểm đầu tiên mà mình muốn giới thiệu với các bạn là Tháp Bà Punakha. Tháp Bà Punakha tọa lạc trên đường mùng 2 tháng 4. Địa điểm này cách trung tâm thành phố Nha Trang khoảng 2 cây về hướng Bắc. Ở đây mở cửa từ 8 giờ đến 6 giờ tối hàng ngày và giá vé tham quan là 30.000 một người. Bên cạnh đó, Tháp Bà Punakha Nha Trang còn là địa điểm du lịch nổi tiếng nằm trên đồi Cù Lao. Đây là bản sơ đồ tham quan Tháp Bà Punakha nha các bạn. Đầu tiên thì các bạn sẽ phải mua vé ở dưới kia, sau đó đi cầu thang lên trên chỗ này. Và đấy cũng chính là cổng chính nha các bạn. Đây là khu tiền đình, là nơi bạn nhìn từ cổng chính hướng thẳng lên. Tổng thể kiến trúc có niên đại ở thế kỷ thứ 11, đều xây bằng gạch nung, gồm 4 hàng cột lớn. Trong đó có 12 cột nhỏ bên ngoài hình bát giác và 10 cột lớn phía bên trong. Tầng này không còn nguyên vẹn do thời gian cũng đã quá lâu. Tuy nhiên dấu tích về kiến trúc xưa cũ vẫn còn. Đó là những cột trụ, bậc thang được làm bằng đá dẫn lối lên tầng trên. Và để dâng hương cho mẹ xứ sở, bạn phải trải qua những bậc tam cấp rất dốc. Và đây là tầng cao nhất, nơi bạn có thể chứng kiến được khung cảnh thiên nhiên vô cùng tráng lệ, kỳ vĩ. Xuất hiện trước mặt bạn là ngọn tháp cao tới hơn 23 mét. Công trình này được xây dựng bằng gạch, khít mạch và không có bất kỳ chất kết dính nào. Từng chi tiết nhỏ của tháp đều thể hiện được sự tinh tế của kiến trúc thời xa xưa. Từ Punakha trong tên gọi của điểm du lịch Tháp Bà Punakha có nghĩa là mẹ xứ sở, dịch theo tiếng Chăm. Truyền thuyết Tháp Bà Punakha xuất phát từ khi công trình này được xây dựng từ khoảng thế kỷ thứ 8 đến 13. Ngôi chùa này gắn liền với nữ thần Thiên Y Anna. Với người dân địa phương tại đây, nữ thần này chính là người đã dạy họ biết cày cấy, may vá. Có lẽ đây cũng là lý do mà công trình này hết sức quan trọng đối với hoạt động tín ngưỡng của bà con địa phương tại mảnh đất Nha Trang xinh đẹp. Đến nay, công trình này được xem là một trong những địa điểm du lịch văn hóa nổi tiếng, lưu giữ được những giá trị cốt lõi của lịch sử và nét đẹp hùng vĩ của công trình kiến trúc độc đáo. Về phía đằng này các bạn sẽ có một quán nhỏ bán nước uống và đồ ăn, nơi các bạn có thể ngồi đây nghỉ ngơi và thư giãn. Đây là những cột trụ nhìn từ trên tầng trên xuống. Đi về phía này thì các bạn sẽ thấy một vài tranh ảnh được trưng bày này và một vài gian hàng bán những đồ lưu niệm. Hầu hết là những đồ thổ cẩm và những đồ được làm bằng tay. Ở phía bên này các bạn có thể xin chữ này.
Phía bên này thì có rất nhiều các bức tượng. Còn đi về phía này các bạn sẽ thấy một phòng trưng bày. Trong này có rất nhiều tranh ảnh nói về lịch sử của tháp bà Punakha. Ở phía bên này họ còn có trưng bày một vài bức ảnh về lễ hội tháp bà Punakha này. Không những mang ý nghĩa tâm linh cho người Champa, mà lễ hội tháp bà Punakha cũng là ngày lễ lớn của tín dân Khánh Hòa. Hàng năm cứ đến ngày 20 đến 23 tháng 3 âm lịch, lễ hội tháp bà lại được diễn ra rất long trọng. Người người dâng hương, dâng hoa, dâng lễ vật để cầu mong dân chúng Khánh Hòa nói riêng và cả nước nói chung được ấm no, hạnh phúc và cầu xin mưa thuận, gió hòa. Đặc biệt, lễ hội còn có màn múa bóng của các cô gái trẻ, đầu đội lễ vật, người hoa tươi, người đèn lồng ngũ sắc. Điệu múa bóng là đặc trưng của người Chăm, chỉ múa dâng lên mẹ là bà Thiên Y mỗi khi dịp lễ. Tháp bà Punakha thì có tổng cộng 4 tháp tất cả, đó là tháp Đông Bắc, tháp Nam, tháp Tây Bắc và tháp Đông Nam. Tháp Đông Bắc là tháp chính và cũng là tháp cao nhất, cao khoảng 23 m, được xây dựng năm 813 đến 817. Tiếp đó tháp lớn thứ hai sau tòa tháp chính là tháp Nam với độ cao 18 m. Cao thứ ba trong toàn bộ tổng thể tháp là tháp Tây Bắc với 9 m. Và tháp nhỏ nhất là tháp Đông Nam với chiều cao là 7,1 m. Mình cũng rất thích với quang cảnh xung quanh của tháp bà Punakha. Tại đây bạn có thể ghi lại cho mình những bức hình tuyệt đẹp tại ngọn đồi cao hơn mặt biển khoảng 50 m. Đây cũng là địa điểm với rất nhiều cây cối xanh mát giúp cho bạn có thể thư giãn, hòa mình với thiên nhiên trong lành. Đến với tháp bà Punakha Nha Trang, bạn sẽ cảm nhận được sự yên bình, nơi không gian thanh tịnh, ngắm nhìn sự kỳ vĩ của thiên nhiên. Đây cũng là địa điểm chụp hình đẹp ở Nha Trang mà bạn không nên bỏ lỡ. Địa điểm thứ hai là tháp Trầm Hương. Tháp Trầm Hương được khởi công xây dựng vào năm 2006 để thay thế cho công trình nghệ thuật Hoa Biển. Đến tháng 12 năm 2008, tòa tháp được đưa vào hoạt động, trở thành biểu tượng của thành phố và là điểm check-in Nha Trang được nhiều du khách đặc biệt yêu thích. Bên trong tháp Trầm Hương trưng bày nhiều hình ảnh, sản vật địa phương nhằm giới thiệu về vẻ đẹp của vùng đất, con người Khánh Hòa, góp phần quảng bá văn hóa, du lịch. Đến với tháp Trầm Hương, bạn sẽ đặc biệt ấn tượng với lối kiến trúc đẹp mắt, đầy mới lạ, mang đậm dấu ấn biển khơi. Tòa tháp gồm 6 tầng với nhiều ý nghĩa biểu trưng và những chức năng riêng biệt. Tầng hầm là phòng kỹ thuật, thang máy. Sau đó đến tầng trệt được thiết kế với sân hình ngũ giác, mỗi góc bài trí một bức tượng lớn hình sóng biển, được nối liền với quảng trường mùng 2 tháng 4 sầm uất. Tổng thể tầng 2, 3, 4, 5 được thiết kế như một nụ hoa đang hé nở, nhưng mỗi cánh là dáng hình của những cánh buồm ngoài khơi. 4 tầng này là nơi trưng bày, triển lãm tranh ảnh về đời sống, văn hóa người dân Khánh Hòa và bày bán những đặc sản của Nha Trang như yến xào, trầm hương, dụng cụ đốt trầm. Và tầng trên cùng của tòa tháp được thiết kế rỗng, nhọn, sắc nét như lõi trầm hương. Và ngay bên cạnh là bãi biển Trần Phú, Nha Trang. Đây là một trong những bãi biển sôi động, náo nhiệt nhất Nha Trang. Bãi biển Trần Phú dài 7 km với những nét thơ mộng của thiên nhiên, là nơi thường diễn ra các hoạt động thể thao thú vị như lướt sóng, lặn biển, ngắm san hô.
Nhà mình đi vào khoảng tầm tháng 3 nên là sóng vẫn rất là to, nên các bạn nào đi với trẻ em hãy cẩn thận nhé. Buổi tối ở dưới tháp Trầm Hương này cũng hay diễn ra các chương trình ca múa nhạc hoặc là diễn kịch cũng rất là sôi động. Còn đây là phía dưới chân của tháp Trầm Hương vào buổi tối. Phía xa kia các bạn có thể thấy khách sạn Panorama. Nhà mình đã thuê phòng ở tầng 33 ở trên khách sạn này. Mình sẽ review khách sạn này trong các video tới nhé. Nằm đối diện tháp Trầm Hương là chợ đêm Nha Trang. Chợ đêm Nha Trang nằm trên tuyến đường giao giữa Trần Phú và khu phố Tây Hùng Vương. Giờ mở cửa là từ 6 giờ tối đến 11 giờ tối hàng ngày. Tuy chợ được mở đến 23 giờ hàng ngày, nhưng khoảng thời gian đông đúc, nhộn nhịp nhất là từ 19 giờ đến 21 giờ. Đây là thời điểm các gian hàng đã bày biện đủ thứ và ngày càng nhiều du khách đi dạo và ghé thăm các gian hàng. Đi bộ tham quan từ đầu chợ đến cuối chợ, bạn có thể vừa trải nghiệm ẩm thực, vừa ngắm nghía các gian hàng lưu niệm, thời trang và đặc sản. Với chiều dài chỉ khoảng 500 m, nhưng chợ đêm Nha Trang tập trung tới 100 gian hàng, chia thành 5 phân khu khác nhau. Khu ẩm thực Nha Trang, khu hàng lưu niệm, khu quần áo, khu vui chơi và khu đặc sản Nha Trang. Ở đây còn có cả khu ẩm thực với những gian hàng bày bán đồ ăn vặt, nhiều màu sắc cực kỳ hấp dẫn. Khu hàng thời trang nằm ngay đầu chợ đêm Nha Trang, là thiên đường cho các tín đồ thời trang với đa dạng các mẫu quần áo, giày dép, đủ các màu sắc, chủng loại. Ngoài quần áo thì bạn cũng có thể chọn mua những món đồ lưu niệm, phụ kiện hết sức xinh xẻo cho bản thân hoặc làm quà. Tại các gian hàng đồ lưu niệm trong chợ đêm Nha Trang, bạn sẽ thấy rất nhiều các món đồ thủ công, mỹ nghệ, vòng cổ, vòng tay, tranh ảnh, đồ chơi được bày bán. Phố đi bộ, chợ đêm Nha Trang không chỉ là nơi buôn bán các loại hàng hóa, mà còn là nơi cho du khách đi dạo và cảm nhận không khí nhộn nhịp, trong lành của thành phố về đêm. Địa điểm thứ 4 là nhà thờ đá. Nhà thờ đá Nha Trang không chỉ là địa điểm đến du lịch nổi tiếng, mà còn là điểm tự hào với những ai theo Công giáo tại thành phố biển. Bởi vậy, đi du lịch Nha Trang, ngoài tận hưởng vẻ đẹp thơ mộng của biển, khám phá thắng cảnh và thưởng thức món ăn ngon, thì bạn đừng bỏ qua cơ hội tham quan công trình kiến trúc cổ lâu đời này nhé. Nếu bạn đi xe máy tới đây thì bạn sẽ gửi xe ở phía dưới chân nhà thờ này. Thời gian mở cửa thì ngày thường từ 5:30 đến 17 giờ và cuối tuần thì từ 5 giờ đến 7 giờ và 11 giờ đến 16 giờ 30. Nhà thờ được xây dựng vào năm 1928 và hoàn thành vào năm 1933. Nhà thờ đá Nha Trang có chiều dài 36 m, chiều rộng 20 m, nằm trên độ cao 12 m. Bố cục tổng thể nhà thờ khỏe khoắn, với những khối đá lập thể nhuộm màu thời gian, mang đậm kiểu kiến trúc Gothic. Nhà thờ đá có dáng dấp của những thành quách uy nghiêm và cuốn hút của thời La Mã cổ đại. Đến đây, bạn cũng có thể dạo bộ trên bậc tam cấp dẫn đến phần sân rộng trên nhà thờ.
chiêm ngưỡng phong cách kiến trúc cổ điển tuyệt đẹp và cảm nhận được không gian linh thiêng đượm màu tôn giáo. Check-in cũng là hoạt động không thể thiếu khi ghé thăm nhà thờ đá Nha Trang. Bởi vậy, những cặp đôi thường lựa chọn địa điểm này để lưu giữ kỷ niệm đáng nhớ cho ngày trọng đại. Đi về phía này thì các bạn có thể vào xem bên trong nhà thờ. Điểm thu hút nhất nhà thờ đá Nha Trang chính là khu thánh đường mang phong cách Gothic châu Âu. Đằng sau cánh cửa là 2 hàng ghế được xếp thẳng tắp cùng một con đường chính diện ở giữa hướng thẳng đến Chúa Giêsu. Kiến trúc nhà thờ đá Nha Trang được chia làm 3 khu. Khu vực trên là hành lang và 2 tháp chuông, khu vực giữa là các ô cửa kính đầy màu sắc và khu vực dưới cùng là cửa. Điểm ấn tượng của nhà thờ đó là khu vực tháp chuông với 2 quả chuông bằng đồng được hãng chuông nổi tiếng của Pháp chế tác. Một quả âm mi dáng và một quả âm đô và la khi gióng lên âm thanh vang vọng khắp vùng. Đặc biệt, trên tháp chuông có gắn một chiếc đồng hồ lớn, 4 mặt hướng 4 phía. Phía bên ngoài nhà thờ, khuôn viên rộng rãi cây xanh, những khóm hoa 4 mùa tảo hương thanh mát nhẹ nhàng, khoe sắc quanh năm suốt tháng để thu hút khách du lịch. Địa điểm thứ 5 là Chùa Long Sơn. Chùa Long Sơn Nha Trang được biết tới với cái tên chùa Phật Trắng. Ngôi chùa này tọa lạc ở địa chỉ số 22, đường 23 tháng 10, phường Phương Sơn, thành phố Nha Trang, ngay dưới chân núi Trại Thủy. Chùa Long Sơn được xây dựng vào thế kỷ 19, mang trong mình những nét kiến trúc điêu khắc độc đáo, tinh tế từ thời xa xưa. Trải qua hàng trăm năm sau nhiều lần trùng tu, ngày nay chùa Long Sơn đã được chứng nhận là ngôi chùa có tuổi thọ bậc nhất Việt Nam. Sau khi gửi xe máy ở phía bên ngoài thì gia đình mình sẽ đi bộ vào phía bên trong chùa. Điểm ấn tượng đầu tiên khi bước vào chùa Long Sơn hiện ngay ra trước mắt bạn sẽ là những tháp đá, trụ đèn, phù điêu được chạm khắc hoa văn tinh xảo, kết hợp hài hòa với lối kiến trúc tinh tế của từng mái chùa. Từ sân di chuyển tới chánh điện chính sẽ là 2 lối bậc tam cấp. Phía giữa là một bức tranh khảm sành sứ được khắc mặt rồng và chữ vạn. Chánh điện chính của ngôi chùa tuy không quá nguy nga nhưng lại rất trang nghiêm. Tượng Phật ngồi thuyết pháp được bày trí ở căn giữa điện thờ. Chùa Long Sơn ở Nha Trang có diện tích hơn 3.000 m², mang nét kiến trúc độc đáo được chạm khắc ấn tượng, tỉ mỉ, đậm nét Á Đông. Hài hòa với công trình kiến trúc này là những hàng cây cổ thụ cao lớn, vươn tán lá tỏa bóng mát, giúp cho không khí xung quanh chùa lúc nào cũng trong lành và rất mát mẻ. Tọa lạc trên đỉnh đồi chùa Long Sơn là bức tượng Kim Thân Phật Tổ Nha Trang đang ngồi thuyết pháp được xây dựng vào năm 1963. Pho tượng này được xây bằng bê tông, có chiều cao khoảng 14 m, với phần đài sen cao 7 m và có đường kính rộng 10 m. Phía sau lưng tượng có lối vào với 2 bên được tạc các vị thần hộ pháp. Đi vào phía bên trong đài sen, hiện ra trước mắt bạn sẽ là nhiều tượng Phật được điêu khắc trên tường.
Đứng ở trên đỉnh đồi từ ngôi chùa Long Sơn, bạn sẽ được chiêm ngưỡng thiên nhiên xung quanh và toàn cảnh thành phố Nha Trang thu gọn trong tầm mắt. Bạn hãy hòa mình cùng thiên nhiên, trải nghiệm không khí trong lành nơi cửa Phật để nhận lại được sự thanh tịnh trong tâm hồn. Mọi ưu phiền đều được xóa tan nhanh chóng. Và địa điểm cuối cùng mà mình muốn giới thiệu với các bạn đó chính là Hòn Trồng. Hòn Trồng là một tác phẩm độc đáo được tạo ra bởi bàn tay của mẹ thiên nhiên. Bãi đá này nằm trên bờ biển Nha Trang với hình thù đặc biệt. Trải qua thời gian, những tảng đá lớn bị bào mòn, phong hóa bởi sóng biển và gió trời tạo nên nét đẹp kỳ vĩ khiến nhiều du khách tò mò thích thú. Và đây cũng là một địa điểm không thể bỏ qua nếu đến với thành phố biển xinh đẹp này. Nhà mình vừa đến Hòn Trồng xong và vừa gửi xe ở phía bên ngoài này. Sau đó các bạn sẽ phải vào phòng vé và mua vé với giá là 30.000 cho một người. Giờ mở cửa của Hòn Trồng là từ 6 giờ sáng đến 6 giờ tối hàng ngày. Trên đường đi đến Hòn Trồng thì các bạn sẽ thấy một công trình nổi bật mang kiến trúc độc đáo theo phong cách nhà giường Huế. Đây chính là hội quán Vịnh Nha Trang. Trong hội quán có lưu trữ rất nhiều tư liệu, cả dạng tranh ảnh lẫn hiện vật về Hòn Trồng và nhiều danh lam thắng cảnh khác ở Nha Trang. Trên đường đi xuống Hòn Trồng thì mình thấy một chỗ này để chụp ảnh cũng rất là đẹp. Và phía trên này có một quán cà phê, bạn có thể ngồi đây nhâm nhi một tách cà phê và ngắm nhìn khung cảnh bao la và yên bình của biển cả. Ok, bây giờ nhà mình sẽ đi bộ tiếp những bậc thang này để xuống Hòn Trồng. Hòn Trồng gồm hai cụm đá lớn nằm bên bờ biển dưới chân đồi La San, có thể được tạo nên do sự xâm thực của thủy triều lên ngọn đồi này. Cụm đá lớn ở ngoài biển gọi là Hòn Trồng, gồm một khối đá lớn vuông vức nằm trên một tảng đá bằng phẳng và rộng hơn. Phía mặt đá quay ra biển có một vết lõm hình bàn tay rất lớn. Quần thể những khối đá lớn nhỏ khác nhau, nhiều tầng, nhiều lớp, những hình thù kỳ lạ, cứ xếp chồng lên nhau mà chẳng hề có một vật dụng gì kết dính cả. Đá cứ như thế chồng lên từ cao xuống thấp, giống như có một bàn tay khổng lồ nào đó sắp đặt. Lạ lẫm một điều là những khối đá lớn cứ chồng lên nhau chênh vênh, mặc dù sóng cứ vỗ nhưng chẳng thể nào lung lay được chúng. Có những tảng đá nằm kẹt chính giữa, cứ như từ trên cao rơi xuống. Một phần tạo nên sự huyền diệu, kỳ thú, một phần để giữ thăng bằng cho hai tảng đá lớn hai bên. Nước biển tại khu vực này cực kỳ trong, mát lạnh, đứng ở đây ngắm bình minh thì thật là tuyệt vời. Gần như tách biệt với không gian nhộn nhịp của phố phường, Hòn Trồng cũng là một trong những nơi đẹp nhất để ngắm nhìn thành phố biển. Chân đến đây, bạn có thể bước ra giữa vùng nước biển rộng lớn. Tại đó, mở ra trước mặt bạn là một không gian biển lớn mênh mông, hòa cùng với bầu trời cao xanh, khiến không gian dường như mở ra vô tận. Không chỉ được chiêm ngưỡng không gian tuyệt đẹp ấy, bạn còn được thưởng thức không gian trong lành, yên tĩnh, trái ngược với sự tấp nập đông vui của chốn du lịch sầm uất. Vì vậy, đây là một địa điểm không thể bỏ qua nếu các bạn đến du lịch thành phố biển Nha Trang.
Và cuối cùng thì cảm ơn các bạn đã theo dõi video này của nhà mình. Và nếu thích video này, các bạn hãy ấn nút like và đăng ký để theo dõi thêm nhiều video về những chuyến đi du lịch của nhà mình mỗi tuần nha.